Khi còn nhỏ, có một người thợ mộc già đến nhà kêu khát nước. Bà nội cho ông ta một bát nước. Lão thợ mộc uống xong nước, âm trầm nói: "Chị ơi, tối nay nhà chị có quỷ dữ đến cửa, đừng mở cửa." Bà nội hỏi người thợ mộc già sao đột nhiên có ác quỷ đến cửa. Người thợ mộc già lắc đầu. Ông ta lấy từ trong túi ra một bản vẽ, đưa cho bà nội, dán tờ bùa giấy lên cửa. Quỷ dữ không dám vào cửa nữa. Người thợ mộc già nói xong rồi bỏ đi. Bà nội do dự một lúc, hay là dán tờ giấy lên cửa. Cửa nhà chúng tôi làm bằng gỗ, rất thấp nhưng ngưỡng cửa rất cao. Mặt trời sắp lặn. Chú và thím trở về. Họ đã làm việc cả ngày, trên người đều là đất. Chú nhỏ vừa vào cửa liền hỏi: "Giấy bùa dán trên cửa nhà chúng ta là sao?" "Một người thợ mộc cho đấy." "Dán bùa làm gì?" Người thợ mộc nói: "Lúc này đêm nay nhà chúng ta sẽ có quỷ dữ đến cửa. Dán tờ bùa này, quỷ dữ không dám vào." Bà nội vừa nói xong, chú nhỏ liền lớn tiếng nói: "Mẹ, sao mẹ cái gì cũng tin? Người thợ mộc già đó chắc chắn đã đòi tiền mẹ rồi. Tờ bùa này có phải là bỏ tiền mua không? Chắc chắn mẹ đã bị lừa." Lão thợ mộc không đòi tiền mẹ. Ông ta xin mẹ một bát nước uống. Dù sao dán lên cửa cũng không sao. "Cứ dán đấy đi, chờ cha con về rồi nói chuyện." Bà nội nói xong liền đem đồ ăn lên bàn. Chú tôi lấy một cái bánh bao, ăn miếng lớn. "Bố con sao muộn rồi vẫn chưa về?" "Bình thường giờ này nên về sớm rồi. Mấy ngày nay mưa, đường núi không dễ đi, chắc là bị chậm trễ trên đường rồi." Bà nội thật là may mắn, người trên 100 tuổi rồi, 3 đứa con trai đều nguyện ý nuôi bà. Chú nhỏ lời nói vừa ngớt, bà nội liền chỉ bảo chú nhỏ: "Nuôi cha mẹ đó là chuyện dĩ nhiên. Xem anh nói vậy, khi tôi già đi, anh có thể nuôi tôi không?" "Nuôi, tất nhiên, nuôi, mẹ yên tâm đi, chờ mẹ và bố già đi, con và Thiêu Hòa chắc chắn sẽ phục vụ tốt cho bố mẹ." Bà nội hài lòng cười: "Thiêu Hoa, con mang thai, ngày mai đừng ra đồng làm việc nữa. Con nấu ăn cho mọi người ở nhà và chăm sóc bà của con. Bà ấy luôn nhắc đến con, còn nói về đứa bé trong bụng con." "Vâng." Đều nghe mẹ. Ăn cơm xong, bà nội liền thu dọn chén đũa đi rửa. Chú nhỏ, thím nhỏ sớm đã vào phòng phía tây ngủ. Sau khi bà nội rửa bát và đũa sạch sẽ, dẫn tôi vào phòng phía đông, nhưng đã lâu rồi ông nội không về. Bà nội ngồi trên giường đất tự nhủ khó chịu. Ở nhà Lão Tam rồi. Giọng bà nội vừa ngớt xuống, tôi nghe thấy ngoài cửa truyền đến từ phía đông. "Có cửa." "Bà nội, ông nội về rồi." Bà nội nhìn đồng hồ trên tường, thì thầm trong miệng: "Sao lại lúc nửa đêm trở về?" Lời nói vừa dừng, tôi lại nghe thấy tiếng gõ cửa bên ngoài. Tiếng gõ cửa lần này lớn hơn và kêu hơn tiếng gõ cửa lần trước. Đến rồi. Tôi và bà nội ra khỏi phòng phía đông. Dưới ánh trăng, tôi thấy rõ người ở cửa. Ông nội đánh xe lừa đi đến. Trên xe lừa là cụ nội. Cụ nội trùm chăn bông kín mít, chỉ lộ ra một cái đầu, mắt đang nhìn chằm chằm vào sân nhà tôi. Ông nội nhìn thấy bà nội liền nói: "Làm sao mới ra? Mở cửa ra nhanh." Bà nội cau mày: "Sao giờ mới về?" "Tôi bị ngã trên đường, chân lừa suýt gãy." Bà nội liền mở cửa gỗ ra. Bà nội vừa mở cánh cửa gỗ, bà nội đột nhiên ngồi đứng thẳng người, mau xé tấm bùa ra. "Mẹ ơi, tấm bùa này bị sao vậy?" "Tấm bùa này là triệu ác quỷ đến." "Mau xé tấm bùa ra." "Ai bảo con dán vậy?" Bà nội mặt ngây ra. "Một ông thợ mộc già, ông ta nói tối nay nhà chúng ta có ma quỷ đến nhà, dán tấm bùa trên cửa, quỷ dữ không dám vào cửa." Mắt bà cụ nội nhìn qua lại. "Con đã bị lừa rồi. Tấm bùa này là gọi quỷ. Lão thợ mộc kia có thù với nhà chúng ta. Nhanh chóng xé giấy ra." Bà nội cau mày nhìn lão thợ mộc. Không giống như nói dối con, nếu không hai người vào cửa, sáng mai đợi gà trống gáy. Sau đó xé bùa ra, bà cụ liền thay đổi sắc mặt: "Vợ cả, mày không tin mẹ, lại tin một ông thợ mộc già. Mày muốn giết cả gia đình à? Trên núi sau nhà chúng ta có mộ tập thể. Tờ bùa này là để dẫn đường cho ma quỷ. Nếu ta đoán không sai, quỷ dữ đang trên đường đến rồi. Mau xé ra." Thấy bà nội không nói chuyện, bà cụ gấp rồi: "Lão đại, con đưa ta về nhà Lão Tam. Con dâu anh không muốn giữ tôi lại, cố tình dán bùa lên." "Tôi hiểu rồi. Đáng ra tôi phải đi sớm. Mẹ, hình trời sắp mưa, không phải chỉ là một tờ bùa thôi sao?" Ông nội của tôi xuống xe lừa. Toạc, tấm bùa trên cửa gỗ bị xé ra. Lá bùa trên cửa gỗ bị xé ra. Đúng lúc đó, tôi nghe thấy một tiếng động lớn. Bà cụ nội phát ra tiếng cười ghê rợn, nhắm mắt nhìn chằm chằm vào sân, thì thầm: "Vào cổng đi." Vào cổng, ông nội lái xe lừa vào sân. Bà vẫn ngồi trên xe lừa. Không biết tại sao, tôi luôn cảm thấy ánh mắt bà cụ hình như đang tính toán gì đó. Vào sân quá, bà cụ nội ra khỏi xe lừa, đưa tay chạm vào mặt tôi.
cười nói Tiểu Tranh Tử. Buổi tối nấu cơm cho cụ nội. Ngủ với cụ đi. Lời bà cụ vừa dừng, gió thổi tung cánh cửa gỗ bị thổi và kêu. Một tia chớp trên bầu trời. Tôi vô thức cúi đầu. Tôi thấy bà cụ nội có 2 cái bóng. Sau khi sét đánh, bà cụ lại biến thành một cái bóng. Tôi dụi mắt thật mạnh. Nhìn lại xem, cụ nội vẫn là một cái bóng. Chẳng lẽ vừa rồi tôi nhìn nhầm rồi? Khi tôi cảm thấy trai rối, bàn tay lạnh lẽo của bà cụ nội lại đặt trên vai tôi. Đi thôi, ở nhà tranh với cụ. Tôi không muốn sống với cụ. Cơ thể tôi cố gắng lùi lại, nhưng bà cụ nội liền chết tiệt nắm lấy cánh tay tôi không buông ra. Cụ ấy còn nhìn tôi với ánh mắt hung dữ. Đấu tranh trong tuyệt vọng, nhưng căn bản không thể thoát khỏi tay cụ nội. Tay khô, móng tay còn rất dài, móng tay sắp đâm vào thịt tôi. Ông tôi còn cau mày. Tiểu Tranh Tử, con hiểu chuyện chút đi. Đi cùng bà cụ nội, qua đó sống. Cụ cháu thương cháu, đừng làm cụ cháu tức giận. Cụ nội cười nhẹ. Cụ ấy đã hơn 100 tuổi rồi, nhưng răng một cái không rơi. Cụ nội kéo tôi đi về phía nhà tranh. Khi sắp đến cửa, tôi đã khóc. Trong miệng kêu không cầm được. Ông nội tôi đá tôi từ phía sau, còn mắng tôi, mày muốn làm gì? Đừng khóc, lúc này có sấm. Cháu nhìn thấy cụ nội có 2 cái bóng. Tôi không muốn sống cùng bà cụ nội. Tay bà cụ nắm lấy cánh tay tôi liền buông ra và chỉ vào tôi, nói nhảm. Con nhỏ tuổi mà học nói dối. Tôi vội chạy đến phía sau bà tôi, nắm chặt quần áo của bà nội. Bà nội cau mày. Tiểu Tranh Tử không phải là đứa trẻ biết nói dối. Bà cụ trừng mắt nhìn bà nội một cái, nó tuổi còn nhỏ. Lời của nó không thể tin được. Chắc nó nhìn nhầm rồi. Quá bà cụ nội mặt ủ rũ, quay người đi vào nhà tranh, như sợ sấm. Khi bà cụ đi đến cửa, bà nội đột nhiên mở miệng nói mẹ. Mẹ vừa nói mẹ có thù với ông thợ mộc già. Là thù gì? Bà cụ nội sai lại còn nửa khuôn mặt, nhìn chằm chằm vào bà nội một cái, giọng trầm thấp, không vui nói 60 năm trước, cha của lão đại bắn chết con dê nhà lão thợ mộc. Người thợ mộc già vẫn còn hận. Bà nội sửng sốt vài giây, một con dê oán hận 60 năm. Bà cụ nội hư một tiếng, không nói gì, quay người đi vào nhà. Ông nội cau mày, vậy mà là ông ta. Ông ta quay lại rồi, ông già nói gì thế? Người thợ mộc già đó tên là Trần Quế. Cách đây 60 năm, cha tôi đã đánh chết con cừu của gia đình ông ta và ăn thịt cừu. Con cừu đó là toàn bộ tài sản của người thợ mộc già. Bán con cừu để chữa bệnh cho con trai. Đáng tiếc dê bị cha ăn mất. Con trai không có tiền đi khám, bị bệnh chết rồi. Bà nội cau mày, sao ông không nói với tôi chuyện này? Tất cả đều là chuyện ngày xưa. Cũng không phải là chuyện tốt. Tôi cũng không muốn nói. Ông nội vừa nói xong, lại có một tia chớp chiếu sáng màn đêm. Vào nhà đi. Sắp mưa to rồi. Mấy người chúng tôi vội vã vào phòng phía đông và khóa cửa phòng phía đông. Trong nháy mắt, trời bắt đầu mưa to bên ngoài nhà. Ngủ đi, sáng mai còn phải đi làm. Tôi nghe thấy ông bà ngáy to. Cả hai đều đang ngủ. Tôi nhắm mắt lại và chuẩn bị đi ngủ. Tôi nghe thấy tiếng cào cửa. Âm thanh rất chói tai, giống như móng vuốt của động vật đang cào cửa. Tiếng cào cửa rất lớn, đánh thức ông bà. Ông già, có cái gì đang cào cửa? Có lẽ là mèo hoang chó hoang. Đến tránh mưa, không cần quan tâm. Ông nội nói xong lời này, nhưng tiếng cào cửa vẫn còn. Hơn nữa tiếng càng lớn. Sét, sét. Ông nội ngồi dậy, nói lớn, ta đi đuổi mèo hoang chó hoang đi. Ông nội nói xong lời này liền xuống giường. Bà nội vội vàng nắm lấy cánh tay ông nội. Ông già, đừng đi. Tôi nghi ngờ ngoài cửa không phải là mèo hoang chó hoang. Không phải mèo hoang, chó hoang, còn có thể là gì nữa? Khuôn mặt của bà tôi sợ là ma quỷ. Bà nội vừa nói xong, ông nội cau mày. Một lúc không nói chuyện, mẹ nói tầm bùa là gọi ác quỷ. Tôi sợ ma quỷ đã được gọi đến. Tôi sợ ma quỷ đã được gọi đến rồi. Ngày mai lại tính tiếp. Bên ngoài đã dừng lại rồi, tiếng cào vẫn còn đó. Hơn nữa, âm thanh rất lớn. Âm thanh này làm người ta nghe toàn thân khó chịu. Nếu đúng là quỷ thì phiền phức lắm. Chỉ có thể đi cầu xin người ông Trần. Ngày mai tôi sẽ đi cầu xin. Ông nội gật đầu. Trời sáng vậy, tiếng cào cửa kéo dài rất lâu. Khi trời sắp sáng, người cào cửa mới biến mất. Cho đến khi gà trống trong sân gáy, mấy người chúng tôi mới dám ra khỏi nhà. Cửa gỗ đầy vết chảy xước. Vết chảy xước rất sâu, không giống như vết chảy xước của mèo hoang và chó hoang. Thay vào đó là vết chảy xước trên móng tay người. Trước cửa nhà tôi còn có dấu chân của người. Nhưng dấu chân này đều bị nước mưa cuốn sạch. Nhưng dấu chân còn lại đều không hoàn chỉnh. Bà nội cau mày, ông già có lẽ là ác quỷ. Ông nội thở dài, tôi đi cầu xin ông Trần mù. Giọng nói vừa ngớt, bà cụ liền từ trong nhà tranh đi ra, cười ha ha nói không cần đi xin ông Trần mù. Ta có cách để khắc chế quỷ. Mẹ có cách nào không? Đôi mắt của bà cụ xoay qua lại 2 vòng. Chỉ tay vào bụng thím tôi. Quỷ đói sợ người mang thai.
Thím tôi sửng sốt vài giây, quay đầu nhìn về phía chú nhỏ. Bà, Thêu Hoa nhát gan, hơn nữa đang mang thai, đừng làm khó cô ấy. Bà cụ lắc đầu, không phải ta muốn làm khó Thêu Hoa, mà là thời gian không kịp. Nhà người mù trần ở trong thị trấn, khoảng cách nhà chúng ta có 2 ngọn núi, đi lại ít nhất 1 ngày. Tối nay, ác quỷ còn đến, mời thầy mù trần. Chắc chắn không kịp. Chú nhỏ nhíu mày, vậy chúng ta đổi chỗ khác ở. Ác quỷ đã để mắt đến nhà chúng ta rồi. Không chạy được đâu. Nếu muốn sống thì hãy nghe lời ta. Bà cụ nói xong lời này, còn nhiều mắt nữa. Ông nội thở dài. Mẹ, có cách nào để trị ác quỷ tối nay? Để Thêu Hoa đứng ở cửa cổng chờ ác quỷ đến. Chỉ cần ác quỷ nhìn thấy Thêu Hoa thì sẽ bị dọa bỏ chạy. Tiểu Thẩm tôi dùng tay sờ bụng, trong ánh mắt có sợ hãi. Cách này quá mạo hiểm. Nếu ác quỷ ăn Thêu Hoa thì sao? Bà cụ lắc đầu, sẽ không đâu. Ác quỷ sợ người mang thai. Khi bà cụ nói vậy, giọng nói có sự kiên định. Mẹ 50 mấy phần chắc chắn. Ta đã sống hơn 100 tuổi. Ta chắc chắn 100%. Các con yên tâm đi. Bà cụ nói xong câu này, còn đưa tay sờ vào bụng dì tôi. Người nhà đều không nói chuyện, giống như đồng ý với bà cụ. Chờ đến khi trời tối, nhìn thấy sắp đến lúc này, bà cụ kéo thím tôi ra ngoài cổng, sau đó lại vào trong sân. Thím nhỏ sắc mặt trắng bệch, tay cô ấy đang run, nhìn chằm chằm vào trong sân. Cho dù nghe thấy âm thanh gì cũng đừng ra. Lúc bình minh mới có thể ra, giọng nói vừa ngớt. Bà cụ giận dò. Bà, cháu ở trong sân nhìn Thêu Hoa không? Bà cụ lắc đầu, cháu đừng làm loạn nữa, làm theo lời ta nói. Đêm nay không có trăng. Trời đen xì, mây thấp. Mấy người chúng tôi đều vào nhà, chỉ để lại thím tôi ở cổng. Bà nội cau mày, ông già. Tôi hoảng sợ, luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Thêu Hoa sẽ không xảy ra chuyện gì chứ? Ông nội hút 2 điếu thuốc. Tôi thấy, khi mẹ còn trẻ đã có chút bản lĩnh trên người. Tôi tin mẹ. Giọng ông nội vừa ngất xuống, tôi nghe thấy tiếng hét bên ngoài. Đó là tiếng hét của thím tôi. Tiếng hét rất ngắn, hét một tiếng là không còn nữa. Mấy người chúng tôi đến gần cửa sổ, nhìn ra ngoài cổng, nhưng trời quá tối, không thấy gì. Không thấy gì cả. Bà nội thì thầm, ông già, sẽ không có gì xảy ra chứ? Ông nội cau mày, chắc là không. Thím tôi đã hét lên. Bên ngoài sân không còn tiếng gì. Chớp mắt đến ngày hôm sau, trời vừa sáng chúng tôi chạy ra cửa viện xem, chỉ có một vũng máu ở cổng. Thím tôi bị quỷ đói ăn thịt. Chú tôi mở to mắt. Chú hét vào mặt bà, không phải là bà nói không sao à? Thêu Hoa làm sao bị quỷ đói ăn? Bà cụ ngồi xuống đất. Đều trách ta. Ta quên để Thêu Hoa cầm cây liễu. Nếu Thêu Hoa cầm cây liễu trong tay, quỷ đói không dám ăn nó. Ta trả mạng cho Thêu Hoa còn không được sao? Bà cụ đứng dậy, sẽ chạy về phía giếng khô của nhà tôi. Bà ấy muốn nhảy xuống giếng tự sát. Ông nội vội vàng kéo bà cụ từ phía sau. Thêu Hoa đã chết rồi, cho dù nhảy xuống giếng, Thêu Hoa cũng sẽ không sống. Hay là nghĩ cách trị ác quỷ đi. Bà cụ nói. Ta có một cách khác, có thể trị quỷ. Ông nội sửng sốt vài giây. Mắt bà cụ nhìn lên người tôi. Trẻ em có thể trị quỷ. Ác quỷ sợ trẻ con đi tiểu. Giọng nói vừa ngợt xuống, bà nội chạy lên bảo vệ tôi sau lưng. Tiểu Tranh Tử 18 tuổi, gặp ác quỷ còn không dám làm gì. Bà cụ nhèo mắt lại. Không đâu. Tiểu Tranh Tử tuổi còn nhỏ, nó không phân biệt được thật giả. Hay là đi mâu y thê mù trần đi. Bà nội vừa nói xong, bà cụ liền thay đổi sắc mặt, tức giận nói mời cái gì thầy Trần. Cho thầy Trần đến cả nhà đã sớm chết rồi. Bà nội thở dài. Thêu Hoa đã chết rồi, con không dám mạo hiểm với Tiểu Tranh Tử nữa. Bà cụ bĩu môi. Bà ấy nhìn ông nội. Lão đại, con là đàn ông, chuyện ở nhà con quyết định, cho ta một lời quyết định. Ông nội nhíu mày. Con đi mời người mù trần. Mọi người ở nhà đi. Ông nội nói đừng sống riêng, đều ở nhà phía đông đi. Ông nội vừa nói xong, bà cụ lộ ra nụ cười. Cách này tốt. Lão đại, con phải đi nhanh về nhanh. Ông nội gật đầu. Đều cẩn thận nhé, đừng mở cửa. Ông nội nói xong lời này liền đuổi xe đi. Trong sân chỉ còn lại mấy người chúng tôi. Chú tôi ngồi trên mặt đất, trong mắt hắn toàn là máu đỏ. Thêu Hoa đã chết rồi, con không thể làm chuyện ngu ngốc. Chú nhỏ cười khổ mấy tiếng nói. Thêu Hoa sắp sinh rồi, kết quả là bị quỷ dữ ăn thịt. Cô ấy chết thật oan uổng. Chú nhỏ vừa nói xong, tôi nghe thấy tiếng khóc. Cửa nhà tôi bị thổi tung. Đang yên lành gió từ đâu đến. Khi tôi cảm thấy bối rối, bà nội lấy tay che miệng chú. Đừng nói về người chết. Không may mắn,
Chú tôi mở to mắt, liên tiếp gật đầu. Thấy chú nhỏ gật đầu, bà nội mới buông tay ra. Bà cụ bĩu môi đi về phía cửa viện. Đi đến cổng, đóng cửa lại. Trong miệng còn nói quỷ chết oan không vào được cửa. Bà nói xong câu này, còn cười lớn. Bà ấy nhìn bà nội, vợ Lão Đại. Tối nay khóa cửa lại. Quỷ đói sẽ lại đến cửa. Bà cụ nói xong lời này liền vào phòng phía đông. Chú nhỏ cau mày. Mẹ, con cảm thấy bà có gì đó không ổn, trông có vẻ xấu xa. Con nói như vậy. Ta cũng cảm thấy có gì đó không ổn. Ánh mắt bà ấy nhìn người ta rất u ám. Bà nội không phải là quỷ dữ chứ? Lời chú nhỏ vừa ngớt, tôi nghe thấy tiếng gió. Trời nắng đột nhiên có sấm, sấm lớn, làm tôi giật mình. Tôi vội chạy đến chỗ bà nội, nắm chặt quần áo của bà. Bà nội cau mày. Bà ấy thì thầm hỏi tôi: Tiểu Tranh Tử, cháu thực sự thấy bà cụ có hai cái bóng? Tôi gật đầu. Và đêm đó có sấm sét. Cháu thật sự nhìn thấy bà cụ có hai cái bóng, nhưng sau khi sấm sét qua đi, biến thành một cái bóng. Bà nội cau mày. Cháu có thấy cái bóng trông như thế nào không? Một là cái bóng của bà cụ, cái bóng kia giống như cái bóng của ông già. Bà nội liền thay đổi sắc mặt. Tiểu Tranh Tử, chuyện này tuyệt đối không thể nói với bà cụ. Tôi gật đầu. Chú nhỏ thì thầm: Mẹ ơi, cái chết của Hoa Thêu, con luôn nghĩ chuyện này có liên quan đến bà nội. Nếu không tối nay chúng ta ở riêng với bà nội đi. Bà nội do dự vài giây, sau đó nói cũng được. Trời tối, chúng ta sẽ vào phòng phía tây và trốn bà nội. Tôi nghe thấy tiếng bà nội. Không biết khi nào, bà ấy đã đứng ở cửa phòng phía đông rồi, đang nhìn chúng tôi một cách u ám. Các người thì thầm gì đó. Bà nội cười nói: Mẹ, chúng con đang lo lắng làm thế nào để giải thích với gia đình Thêu Hoa. Thương lượng một chút. Bà cụ bĩu môi. Cái này có gì để thương lượng? Không cần quan tâm đến gia đình nó. Không còn sớm nữa, mau vào nhà đi. Con cười tê tét, trông có vẻ vô hồn. Mặt trắng bệch. Mặt trời vẫn còn cao. Đợi đến khi trời tối chúng ta sẽ vào nhà. Bà cụ lạnh hừ một tiếng. Vẫn là vào nhà sớm một chút tốt hơn. Cẩn thận ma quỷ đến cửa. Bà nội gật đầu, cố gắng nói bây giờ vào nhà. Nào cụ quay đầu vào nhà phía đông. Có vẻ bà ấy đang vội, rất hy vọng trời tối chờ đến tối. Trời vừa tối, mấy người chúng tôi vào nhà phía tây và khóa cửa phòng phía tây lại. Bà cụ thấy chúng ta chậm trễ không vào nhà phía đông, đến sân gọi vợ Lão Đại. Mấy người đâu? Mau vào nhà đi. Giọng nói thô, rất khó nghe. Mấy người chúng tôi trốn trong căn phòng phía tây. Căn phòng cũng không bật đèn. Bà cụ thấy không ai trả lời, bà ta lại kêu quỷ dữ sắp đến cửa: Vào phòng nhanh đi. Nhưng vẫn không ai trả lời. Nhìn mắt thường có thể nhìn thấy bà cụ không vui. Bà ta dậm chân thật mạnh, ngân cổ lên hét: Ra hết cho ta. Bà cụ hét lên thật đáng sợ. Mắt bà ta đỏ ngầu, mắt còn như nhảy ra ngoài, vì không có ai ra ngoài. Các ngươi không ra thì ta sẽ tìm các ngươi. Bà ta vẫn chưa đến căn phòng phía tây. Tôi nghe thấy tiếng sấm vang lên. Cùng lúc sấm vang, tôi thấy bóng bà ta. Bà và chú cũng nhìn thấy. Bà nội mở to mắt. Một cái bóng khác là ông nội của Tiểu Tranh Tử. Bà nội vừa nói xong, tôi liền thấy bà ta cười ha hả đi về phía phòng phía tây. Chú nhỏ sợ hãi. Bà nội là ma quỷ, Thêu Hoa là bị bà ta ăn thịt. Tiểu thúc vừa nói xong, tôi nghe thấy tiếng cửa mở. Bà ta cũng ngẩn người tại chỗ, quay đầu nhìn về phía cửa cổng. Trên mặt bà ta lộ ra nụ cười. Lão Tam, vợ Lão Tam, sao hai người đột nhiên đến đây? Vừa nói xong, bà nội nhìn chằm chằm vào chú tôi. Mẹ, chú con, họ đến làm rồi. Làm sao bây giờ? Bà nội thì thầm: Hãy im lặng. Trong sân truyền đến tiếng nói của ông ba. Giọng ông ấy rất thô lỗ. Mẹ, gia đình anh trai con đâu rồi? Đôi mắt bà cụ xoay qua lại hai vòng, như là tính toán cái gì. Bà ta đột nhiên mở miệng đáng thương nói: Đừng nhắc đến nữa. Anh trai và chị dâu của con chê ta chỉ ăn cơm không làm việc, cứ vứt ta ở nhà, muốn bỏ đói ta đến chết. Quá lười biếng. Giọng nói vừa ngớt xuống, ông ba ta liền trợn to mắt. Cái gì? Anh trai không cho mẹ ăn? Anh ta đâu rồi? Gọi ra đây cho con, xem con không đánh chết anh ta. Ông ba kéo tay áo lên, tư thế đó giống như thật sự muốn đánh người. Bà cụ nội khóc nói bọn họ đều không có ở đây, tất cả chạy đến thị trấn rồi. Vừa nói xong, bà ba liền mở miệng nói: Mẹ vào nhà chờ đi. Bà ba nói xong lời này liền hướng về phòng bếp. Vừa đi 2 bước, bị bà cụ nắm lấy cánh tay hai đứa: Theo ta vào nhà, ta có đồ tốt cho hai người. Mẹ ơi, đồ tốt gì? Bà cụ nhiều mắt. Con và Lão Tam là hiếu thảo nhất. Ta có một thứ đáng giá. Đi theo ta. Bà cụ nói xong câu này, liền kéo bà ba đi vào trong nhà cỏ. Ông ba của tôi đi theo phía sau. Bà nội cau mày: Không được. Nếu vào nhà cỏ, cả hai đều chết. Bà nội đột nhiên gọi Lão Tam: Vợ Lão Tam. Hai người chạy đi.
Bà nội vừa nói xong rồi, bà cụ liền dừng bước lại, nhìn về phía nhà phía tây, dưới ánh trăng. Tôi nhìn rõ khuôn mặt của bà ta, sắc mặt bà ta rất khó coi. Ông thứ ba của tôi cau mày, chị dâu, ở nhà sao không nấu cơm cho mẹ? Bà nội hét ra ngoài kêu hai người chạy đi. Mẹ là ác quỷ ăn thịt người. Con dâu nhà tôi đã bị mẹ ăn rồi. Chạy đi. Bà nội vừa nói xong, bên ngoài viện liền truyền đến tiếng bà gọi mắng vợ láo đại. Nếu cô không muốn nuôi tôi sẽ đi. Sao cô lại đổ oan lên người tôi? Cô muốn giết tôi. Bà cụ nói xong liền khóc to lên. Ông thứ ba cau mày, chị dâu, mau ra đây, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Anh trai tôi đâu? Anh của cậu đến thị trấn mời Trần Mù không có ở nhà. Chạy đi. Ông ba tôi sửng sốt vài giây, quay đầu nhìn về phía Thái Ngực. Bà cụ đáng thương nói lão tam. Con tin mẹ không? Mẹ, con chắc chắn sẽ tin mẹ. Chị ơi, chị ra trước đi, có gì chúng ta nói trực tiếp. Đúng vậy, gì không thể nói trực tiếp. Mẹ là ác quỷ ăn thịt người. Tôi không thể mở cửa. Tôi sợ mở cửa mẹ sẽ xông vào nhà. Bà nội vừa nói xong, bà cụ thì khóc lên tiếng. Bà ta vừa khóc vừa đi về phía nhà cỏ. Ta không nên sống. Bà ta vội chạy vào trong nhà cỏ. Ông ba vội hét mẹ ơi, đừng nghĩ không thông. Con tin mẹ. Ông ba nói xong lời này liền theo vào nhà cỏ. Trong sân chỉ còn lại bà ba. Bà nội cau mày, nhanh chóng mở cửa phòng. Sau đó vẫy tay với bà ba, vợ lão tam. Nhanh vào đây đi. Cái gì thế này? Bà nội vội vàng dậm chân, nhanh vào đi. Mắt của bà ba xoay qua lại một vòng. Sau đó nhìn vào nhà cỏ. Hướng vào trong nhà cỏ hô một tiếng lão tam. Rất nhanh trong nhà cỏ truyền đến tiếng nói của ông ba. Sao thế? Vào nhà đi. Bà ba cuống lên rồi. Sau đó chạy đến phòng phía tây. Chị dâu lão tam không bị gì đâu. Tại sao chị lại nói mẹ là ác quỷ? Bà nội cau mày, trực tiếp kéo bà ba vào phòng phía tây. Rồi chúng tôi bắt đầu khóa cửa. Bà ba bối rối hỏi chị dâu. Chuyện gì xảy ra thế này? Mọi người đều ở nhà. Sao mẹ nói mọi người đến thị trấn rồi? Em dâu, cô không biết gì cả. Mẹ có 2 cái bóng. Cái bóng kia là người cha đã chết của chúng ta. Bà nội vừa nói xong, tôi nghe thấy một tiếng nổ ngoài sân. Sét rất mạnh, thắp sáng căn phòng. Tôi vô thức nhìn về phía đèn. Tôi thấy bà ba có 2 cái bóng. Một cái bóng khác là ông cụ. Bà nội cũng nhìn thấy. Sau âm thanh, bà nội nắm chặt tay tôi, bảo vệ tôi sau lưng. Bà ba mỉm cười, trong miệng lại phát ra giọng đàn ông trầm thấp. Vợ láo đại, sao thế? Không nói gì nữa à? Bà ba nói xong lời này còn cười ha ha thành tiếng. Mặt bà ấy trở nên mèo mó, mắt nhìn chằm chằm vào chúng tôi. Bà nội đang vội vô lấy bà ba, nắm lấy cánh tay của bà ba hét chúng tôi chạy đi. Đi tìm thấy Trần Mù. Chú nhỏ hét lên một tiếng mẹ. Chú nhỏ không kịp buồn, vội vàng ôm tôi chạy ra ngoài. Vừa chạy ra sân, tôi thấy bà cụ ra khỏi phòng, cười ha hả nói mau vào đi. Bên ngoài không an toàn. Trên miệng và tay của bà ta đều là máu. Bà ba nhìn chằm chằm chúng tôi. Chú tôi mở to mắt, ôm tôi và chạy ra ngoài. Nhưng chạy đến cửa mới phát hiện cửa không mở được. Tôi nghe thấy phía sau truyền đến tiếng bà ba. Và bà cụ chạy ra ngoài cười ha ha nói đừng chạy, nhanh vào phòng cỏ. Chú tôi ném tôi ra khỏi sân, hét lên Tranh Tử, chạy đi. Tôi đứng dậy khỏi mặt đất, chạy khập khiễng về phía lối vào làng. Tôi chỉ có thể chạy nhanh hơn. Mưa càng ngày càng to. Khi tôi chạy đến cổng thôn, tôi thấy có người. Khi tôi đến gần, hóa ra là thợ mộc già. Ông ấy ngồi dưới gốc cây lớn để tránh mưa. Tôi vội chạy qua. Thợ mộc già, bà cụ trở thành quỷ dữ, ăn rất nhiều người. Lão thợ mộc ngây ra một lúc. Không phải ta đã cho nhà cháu bùa bị xé hết rồi? Người thợ mộc già thở dài. Ta không thể làm gì được, là gia đình cháu đã nợ. Tôi khóc nói lão thợ mộc, ác quỷ đang đuổi theo cháu, làm ơn cứu cháu với. Người thợ mộc già liếc mắt nhìn, thật sự muốn ta cứu cháu. Tôi gật đầu. Người thợ mộc già lấy một cái thùng gỗ sau lưng ra. Vào trong thùng đi, ta treo nó lên cây, ác quỷ sẽ không tìm thấy cháu. Vâng ạ, cảm ơn đã cứu cháu. Tôi vội vàng chui vào hộp gỗ. Người thợ mộc già mỉm cười với tôi. Bên trong tối đen như mực. Tất cả những gì tôi biết là chiếc hộp gỗ đang lắc lư. Không biết bao lâu rồi, hộp gỗ đột nhiên dừng lắc. Tôi nghe thấy tiếng ông nội. Thầy Trần Mù ý thầy là sao? Ông không giúp tôi thì thôi sao còn hại tôi? Tại sao còn hại tôi? Giọng nói của người thợ mộc già điên điên khùng khùng. Ta phải làm dòng dõi nhà ông tuyệt hậu. Nghe ông nội nói chuyện với người thợ mộc già, tôi bắt đầu sợ hãi. Thầy Trần mù lòa là lão thợ mộc. Ông ơi, thầy Trần là lão thợ mộc. Tranh Tử, ha ha. Ông biết tôi đã đợi ngày này bao lâu rồi không? Mẹ ngươi còn có chút bản lĩnh. Nếu không phải vì bùa bị xé, tôi thật sự không có cách nào với bà ta. Tôi cũng đã lừa em trai thứ 3 của ông. Giờ thì chắc bố ông đã ăn hết chúng rồi. Bên ngoài truyền đến một âm thanh hiếm hoi.
Nó chỉ kéo dài một lúc, sau đó không có động tĩnh. Trong bóng tối không biết nữa. Bao lâu tôi cảm thấy mí mắt ngày càng nặng hơn. Vô thức ngủ thiếp đi.